xin cảm ơn anh Công rất nhiều, anh nhảy rất dẻo. Không biết là do anh Công nhảy dẻo hay do Bằng Cường hát máu lửa mà thấy bé dưới khóc thật to. Mà khi nhạc vừa dừng là bé khóc, bé thôi khóc luôn. Cho mình nói mấy câu chứ cả. Mình nói được nhiều thứ rộng lắm. Xin kính chúc tất cả